Because Pacific Dental are donating this, use as much as you want. Ở đây có rất nhiều chất lấy dấu nên là mọi người cứ dùng. You don't have too little. Đừng lấy quá ít ạ, cứ dùng thoải mái ạ. And what I want you to do is to measure out 2 bowls for upper and lower. Mình sẽ lấy sẵn cái aminat cho hàm trên và hàm dưới. And measure out the water ready. Và đong sẵn nước. And make sure you have enough scoops. Đảm bảo là mình có đủ cái thìa. Now, I told you that I teach from the ground up. Nên nó nói là mình sẽ dạy từ cơ bản lên ạ. And hopefully we will develop a certain amount of respect from what I teach. Hy vọng mọi người sẽ học được cái điều mà mình sẽ dạy. I'm now going to teach you how to put a mirror into a patient's mouth. Cái điều này rất căn bản, tức là trong Were any of you taught at dental school how to put a mirror into the patient's mouth? Mọi người đã được dạy khi mà đi học là cho đưa cái thìa vào miệng bệnh nhân như nào chưa ạ? Khi đi học ạ? No? Cái đấy có đúng như không vậy? Không phải không gặp rồi. They did. Maybe the way they was taught is not the same as you. Ông có trả đúng hai. You were taught how to put a mirror in the patient's mouth. Ông như già rồi. Okay. Già quá. Như vậy. How to avoid hitting the teeth when you put the mirror in the patient's mouth. Cho cái gương vào để tránh không You để put it gương in vào trong bệnh nhân. sideways like this. Đầu tiên mình sẽ nghiêng cái thìa, cái gương như này. And then you turn it. Sau đó khi đến má thì mình mới xoay nó vuông góc ra để kéo má. Like that. Hàng bên trái cũng thế ạ. Đầu tiên là cho vào xoay ngang, sau đó mới xoay nó vuông góc để kéo má. I don't like doing this. Không dùng tay để kéo má. I don't want somebody sticking their finger and pulling. I think a mirror is much more nice thing to do. Mình không nên làm việc là đưa ngón tay vào miệng bệnh nhân. Thìa thì nhìn nó sẽ đẹp mắt. So you go like this. Not like this. Patients close a little bit very frequently, and you hit the teeth when you do that. Bệnh nhân thi thoảng là người ta hay cắn lại ạ, nên nếu mà mình không xoay So cái thì get used to doing thì it, họ not hay like cắn cái that. gương của mình. You put it in and then turn it. Ở bên trái thì mình dùng tay trái ạ. Like that. Okay. The trace we had in the dentist, not taken by the dentist. Tức là trợ thủ sẽ đưa khay cho mình, không phải mình tự lấy khay ạ. I do not expect to have an instrument. I don't expect to have to take an instrument. I also don't expect to have to pick up instruments. Ông không muốn nhìn thấy và nha sĩ tự đi lấy cái kiểu mình. Try. Can you give me a pen? Can't feel it. Can you stand there and look over there and put your hand up? Okay. You felt that? Yeah. Okay. Now watch this. Đưa đúng kiểu. Put your hand up a Đưa little bit. không cầm được. Look over there. Ông nhìn đến chỗ khác. Nhìn đến chỗ khác. Okay. She's tempted to look. Okay. So I don't have to take my eyes off what I'm doing. Chứ là ông không muốn nhìn cái thìa, cậu phải nhìn mắt thì nhìn bệnh nhân rồi, nên là người trợ thủ phải đưa vào đúng. Watching. Không cần phải nhìn.
đường kiểu phải hỏi như thế. Lower tray. Không thể nhắc trợ thủ vậy. Now, trying the tray in, Đây, thử cái thìa. you need to bring the mirror around the front Tí nữa lấy một xài Mình cái sẽ kéo cái gương ra phía trước ạ. to get the front of the tray up like that. Để cho cái thìa nó chui được vào phía And đằng sau then của you mình. change hands Đổi tay ạ. and then do this. Vén cái phần môi ra nhìn từ bên ngoài cái thìa. Check posteriorly to make sure the tray goes back enough. Kiểm tra phía sau để cho cái thìa nó đủ dài nhé. Or even put your finger back there and feel. Okay. Để cho tay vào để kiểm tra. Okay. Now here I've extended the tray back a little bit Đây là đã chỉnh cho cái thìa nó dài ra. because I took an impression of this patient and I didn't get the wisdom teeth quite far back enough. Lúc mà kiểm tra thấy nó cũng chưa đủ nên là mình phải mở rộng cái thìa. mình có tay móc. Now mixing the alginate. Giờ mình sẽ trộn alginate. This is an alginate mixer. Đây là cái máy trộn ạ. Does anybody have an alginate mixer? Ở đây có ai có cái máy này không ạ? You do. You have one? Lovely, aren't they? Are they lovely? Cái này rất là tiện lợi ạ. First thing you do is mix it up a little bit. Lúc đầu mình trộn cho đủ bột và nước, sau đó mình trộn một chút. You scrape it off Mình gạt and then up and down 3 times again. And then with the spatula at 90 degrees, you take almost all the alginate out. If you Cái này 141 độ đâu này. now, if you use this alginator mixer and you mix some and you put it on the table, then you mix some by hand. If you cut them both in half, the one by hand has a whole lot of bubbles in it. Khi mà mình trộn thử bằng máy và trộn bằng tay là để ở trên bàn và mình lấy cái dao mình cắt đôi, mình sẽ thấy là cái phần mà mình trộn bằng tay nó sẽ có rất nhiều bọt khí ở phía trong. Now the assistant has filled the tray and she's got some on the spatula. Người trợ thủ sẽ cho cái chất lấy dấu vào trong tay và để một ít vẫn ở trên cái thìa. Because I would have my hands like this and I would have my fingers out like this. Ông ấy vẫn còn một tay, giữ người vẫn còn một tay và sẽ dùng ngón tay. She would put some alginate on my fingertip Trợ thủ sẽ bôi cái chất lấy dấu vào đầu ngón tay của ông ạ. and I would smear it on the occlusal surface. Và ông ấy sẽ viết ở trên cái mặt nhai của bệnh nhân. And then she would pass the tray. Sau đó thì mới đưa cho mấy cái thìa.
This is the assistant going to the tray now. Đây là cái người trợ thủ đang lấy chất lấy dấu cho cái thìa. Because all these videos are on my website, you can download them and use them for training. Tất cả những cái video này đều có ở trên website của ông ấy, là ai cần thì có thể tải về để chỉ cho trợ thủ ở nhà mình ạ. You may need to take some alginate on your finger and put it up at the back if there's any wisdom teeth there. Nếu mà mình có răng khôn thì mình phải bôi một ít alginate vào cái răng khôn ạ. Also, if you sometimes when the patient opens their mouth wide, their coronoid process goes very close to the back wisdom teeth. Một số bệnh nhân mà há miệng ấy, có cái phần xương, cái mỏ trỏng của xương mỏ vẹt ấy ạ, cái mỏ vẹt nó sẽ bị rất gần cái phần hàm của mình ấy ạ. So as you put the tray in, you have to have them close a little bit. Thì để cho lấy dấu được chính xác thì mình phải cho bệnh nhân hơi cắn lại. Which gets the coronoid process out of the way. Và khi cái mỏ vẹt nó sẽ lùi ra xa. Now, seat the tray at the front first to get the alginate up into the sulcus at the front. Mình sẽ cho ấn cái khay ở phía trước để cho cái phần alginate nó sẽ tràn ra cái phần nách ở phía trước. Then you push it up at the back until you start seeing the alginate coming out. Cho đến khi mà mình nhìn thấy alginate nó tràn ra. That's probably the time to start pushing. Khi đấy thì mình thôi không ấn nữa. Do not put it up at the back first and then up at the front, because it won't go up into the labial sulcus well enough. Nếu mà mình ấn ở phía sau trước, khi mình ấn ở phía trước thì có thể nó không ở phía ngoài, nó không đủ alginate. In India, they're taught to put the tray up at the back first and then push it up at the front. You do not get a good impression that way. Khi làm ấn ở phía sau trước thì mình sẽ không lấy dấu, nó không được đẹp. Okay. So you push it up at the front, lift the lip over the alginate, and then get it to flow into the sulcus, and then you put it up at the back. Okay. Mình lấy cái môi mình kéo che phần cái alginate và nó sẽ làm cho alginate chảy và làm lấp đầy cái nét ở phía ngoài. Now, as we progress, we get into more of our occlusion and more of our occlusal adjusting and crown bridge work. Sau đấy thì mình sẽ học nhiều về khớp cắn này, điều chỉnh khớp cắn để làm đầu làm trục hơn. As you get more into the sort of dentistry I'm teaching you, the more you'll be doing this sort of thing, getting good impressions of things. Nhưng mà đầu tiên thì mình vẫn phải học những cái cơ bản trước đó. So then you see the tray at the back until it appears at the back. Sau đó mình ấn ở phía sau, mình ấn thìa ở phía sau cho khi nó tràn cái alginate ở phía sau. Và khi dừng lại. Đúng không? Like I told you about closing the mouth a little bit, okay? Nếu mà cái khoảng cách ở giữa cái phía phần phía má của cái răng hàm lớn hàm trên nhá, răng khôn hàm trên nhá, nó nhỏ quá thì mình cho bệnh nhân hơi cắn lại thì cái thìa nó có thể là nó mới nằm im được ở trong miệng. Không thì có thể là cái thìa nó sẽ không nằm được ở trong miệng. When you're taking impressions of the lower jaw, remember that when the lower jaw opens, the distance between the posterior teeth
changes from side to side. The muscle pull makes the jaw go narrower. So when you take the alternate impressions or primary bridge impression of the lower, have the patient close a little bit. Khi mà mình lấy dấu hàm dưới thì phải cho bệnh nhân cứ cắn lại, vì cái khoảng cách ở cái khoảng sau nó sẽ thay đổi khi mà bệnh nhân há miệng với ngậm miệng nó sẽ khác nhau. So make sure you use these measurers. Mình phải dùng cái đoạn đong cho chính xác. I should not need to look up to get this alternate. Nên mình thấy là ông không cần phải nhìn ạ. Trợ thủ cứ thế là cho chất lấy dấu vào ngón tay của ông ấy. Bây giờ sẽ ấn lên đằng trước ạ. Cho nó tràn anginat vào trước. Sau đó phải ấn lên đằng sau ạ. Kéo môi xuống ạ. Now you have the patient raise their feet. When you're doing this tomorrow, please make sure you have the person raise their feet, just to get used to telling them. Khi mà mình làm này, ngày mai mình làm này, mình bảo bệnh nhân nâng cái chân họ lên. You pull the cheek out one side to get the air in there. Now when you've done that, show it to the patient. I didn't show it to the patient then, you should show it to the patient so they can see what you've done. Okay. Sau khi làm xong là mình tháo ra thì mình kéo bên má cho không khí nó chạm vào nữa. Và tháo cái thìa ra khỏi miệng thì cho bệnh nhân xem là mình đã làm gì. Đây ông ấy không cho xem nhưng mà ông bảo là cho xem. Đây là bệnh nhân nâng chân lên. When you show it to the patient, you say, I'm really pleased with this impression, if it's a good one. Đây là trong lần 2 này là bệnh nhân nâng chân. Now watch closely now. Having a little trouble. Okay. Has anybody ever done this? Có ai ở đây mà lấy dấu cho bệnh nhân nâng chân không? Có một cách đánh lạc hướng cho bệnh nhân đỡ nhiều hơn. Afterwards, Rồi cho bệnh nhân xuất hiện ạ. Xuất hiện đây nhiều hút nước ạ. Nước còn nhổ. Trong nút luôn. Nước này ra. Đây là ông ấy xịt nước vào miệng bệnh nhân ạ. Xong rồi ông ấy cho bệnh nhân hút luôn bằng cái ống hút ạ. Không cho nhổ. Mất thời gian hơn. normally the dental assistant would do this, okay? Để rửa coi như là một kiểu xúc miệng mà không phải ngồi dậy tiết kiệm thời gian. Cho rộng một chút. With the mixing bowl, the automatic one, you can clean the bowl like this. Nếu mà mình có cái trộn điện thì nó làm sạch cái bát trộn rất là nhanh. Then you need to wash the impression to get the Rửa saliva off. dấu để là phải bỏ cái nước bọt. We need a basin for doing that, okay? Just dipping it in and shaking it, okay? And then this is that's antiseptic, disinfectant, Chất okay? sát khuẩn để xịt vào dấu với sát khuẩn dấu ạ. And then you put, watch now closely,
You just take a little bit of water Xong mình lấy một cái giấy ăn nhé, xong to rồi make a moist atmosphere, để tạo cái độ ẩm cho cái and dấu then it này. goes off to where it's going to be poured. Don't put a lot of water on there. Không cho nhiều nước, mà cho một tí là có cái tờ giấy để nó tạo ẩm ạ. Drying in the lower tray. Đấy, thử cái thìa hàm dưới. Checking that it goes far enough back. Cái nó có đủ dài ở đằng phía sau mà. When you do this as the dentist, tomorrow do not look up. Look Mai in the mouth. khi mà mình làm là mình cứ phải nhìn vào răng, không được nhìn ra ngoài, không được nhìn vào cái thìa. Đây là ấn ra phía trước ạ. Sau đó là ấn ra phía sau. Make sure you bring the mirror around the front to get enough alginate around the front. Để xem kiểm tra xem là alginate nó có tràn ra phía trước đủ. Sometimes you may have to do that if you can't extend the tray back far enough, okay? Nhiều khi mình phải nối cái thìa thêm, bởi nếu mà cái thìa mình nó không đủ dài. Bây giờ mình rửa dấu ạ. Now you may have to cut off the back bit here and here. You don't need that bit there. Mình có thể cắt bớt cái râu ria đi ạ. Nước như thế xỉa. Okay. Can we have the lights on? It's going, he's going, it's okay. You ask if they have any questions.